Tiếp nối là tin thế giới, Nhật lần đầu tiên lên tiếng về vụ đối đầu giữa Việt Nam và Tàu Cộng ở bãi Tư Chính. Theo Đài Tiếng Nói Hoa Kỳ vào ngày 31 tháng 7 đưa tin, chính phủ Nhật Bản lần đầu lên tiếng với VOA Việt ngữ về vụ đối đầu của tàu hải cảnh Việt Nam và Tàu Cộng gần một giàn khoan thăm dò của nước này ở bãi Tư Chính, tuyên bố mạnh mẽ phản đối bất kỳ hành động nào gây căng thẳng ở Biển Đông. Khi được hỏi về phản ứng trước tin tàu hải cảnh của Tàu Cộng có động thái đe dọa các tàu của Việt Nam phục vụ giàn khoan dầu Hakuryu 5 của Nhật mà tập đoàn Nga Rosneft thuê thăm dò ở lô 061 ở Biển Đông, Bộ Ngoại giao Nhật cho biết sẽ tiếp tục theo dõi chặt chẽ các hoạt động của Tàu Cộng liên quan tới vấn đề này. Nói chung, chính phủ Nhật Bản tin rằng vấn đề Biển Đông liên quan trực tiếp tới hòa bình và ổn định của khu vực và là một mối quan tâm chính đáng của cộng đồng quốc tế, trong đó có Nhật Bản.